hiểu rất rõ về con người Quang Vũ, tại sao Lưu Bị còn để ông trấn thủ Kinh Châu. Quang Vũ và Trương Phi từng sát cánh cùng Lưu Bị vượt qua thời kỳ gian khổ nhất, nhưng không thể ngờ được rằng cuối cùng Lưu Bị lại vì hai người họ mà đánh mất Kinh Châu, Thục Hán suy tàn. Trận Di Lăng là một trận đánh rất nổi tiếng dưới thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Đây cũng là lần đầu tiên Lưu Bị dẫn quân đánh trận sau khi xưng đế, nhưng trận chiến này bị thất bại. Sau khi trải qua trận chiến lần này, chính quyền Thục Hán dần dần trở nên suy yếu, tâm huyết hơn 20 năm của Lưu Bị từng chút một biến thành tro bụi. Kể từ sau trận chiến đó, Lưu Bị trở nên ốm yếu, trong người ông luôn u uất, buồn bực không vui, đến cuối cùng chết vì bệnh nặng. Nhắc đến trận chiến này, khó có thể không có cảm giác đau lòng. Dù sao thì mọi nguyên do đều bắt nguồn từ Quang Vũ. Có thể thấy tình cảm và tình nghĩa Lưu Bị dành cho Quang Vũ là vô cùng sâu nặng. Kết cục này không thể không khiến cho người ta bội phục. 1. Sai lầm của Quang Vũ. Nhắc đến sai lầm của Quang Vũ, hẳn sẽ có người bất mãn và tự đặt câu hỏi. Tại sao Lưu Bị lại để cho ông trấn giữ Kinh Châu? Rốt cuộc lúc đó Khổng Minh tiên sinh đã nghĩ gì mà làm vậy? Thậm chí vào lúc Quang Vũ rời đi, Khổng Minh vẫn còn dặn dò Quang Vũ vô cùng kỹ càng, rằng nếu như người Đông Ngô phát hiện ra kế sách của họ và tiến công vào, thì nhất định chỉ được thủ không được tấn công. Lúc đầu Quang Vũ cũng đã làm theo lời dặn của Khổng Minh, đến người bên Đông Ngô cũng không dám hành động thiếu suy nghĩ. Nhưng tin vui cứ liên tục được báo đến tai Quang Vũ, khiến Quang Vũ cuối cùng không thể ngồi yên. Ông nghĩ rằng dựa vào cái gì mà những người khác ở ngoài kia liên tục kiến công lập nghiệp, còn mình chỉ có thể ngồi trấn thủ một chỗ. Càng nghĩ, trong lòng càng cảm thấy vô cùng khó chịu. Kết quả là, chỉ vì một giây tâm cao khí ngạo, bị mất mạch thành không nói, đến cuối cùng Kinh Châu cũng bị rơi vào tay giặc. Đến lúc Quang Vũ ý thức được tính nghiêm trọng của sự việc, mọi việc đã đi quá xa, vượt khỏi tầm kiểm soát mất rồi. Thậm chí với một số việc xảy ra ở Kinh Châu, lúc Gia Cát Cẩn đi qua nước Thục cũng đã đề cập với Khổng Minh. Khổng Minh cũng đã viết một bức thư cho Quang Vũ, chỉ ra rằng Quang Vũ không được manh động, không được xúc động nhất thời mà làm hỏng đại sự. Nhưng dù thế nào cũng không ngờ được rằng, sau khi Quang Vũ nhận thư của Khổng Minh, trong lòng dấy lên cảm giác vô cùng khó chịu và bắt đầu tự làm theo ý mình. Khi Lã Mông dẫn người bắt đầu công thành, Quang Vũ vẫn còn ở Phan Thành. Khi con trai của Trương Phi mang tin tức từ Kinh Châu về, Quang Vũ còn tưởng rằng đây chỉ là một trò đùa, nhưng không thể ngờ rằng, chỉ vì một khắc sơ suất của ông đã gây ra một sai lầm vô cùng lớn. Lưu Bị và Khổng Minh biết được tin tức này là lúc đang ở nước Thục, hai người đều cảm thấy đau khổ, tuyệt vọng. Cuối cùng sau khi suy đi nghĩ lại, Lưu Bị đã quyết định trả thù cho người huynh đệ của mình và phải giành lại Kinh Châu đã mất, nhưng kết quả lại không được như ý người mong muốn. 2. Sự hối hận của Lưu Bị. Trước khi qua đời, Lưu Bị gặp Khổng Minh lần cuối cùng ở thành Bạch Đế. Sau khi phó thác xong chuyện hậu sự của bản thân, ông mới nói ra lời từ tận đáy lòng, thậm chí còn gọi Triệu Vân đến, thể hiện ý xin lỗi. Bởi lẽ Triệu Vân giỏi về mọi mặt, tài năng tư chất cũng không tệ, nhưng lại không nhận được sự coi trọng của Lưu Bị. Có ý kiến cho rằng, có lẽ Lưu Bị đã dựa trên mối quan hệ quá thân thiết của mình với Trương Phi và Quang Vũ nên lúc đó, ông đã không nghĩ đến và giao cho Triệu Vân trấn thủ Kinh Châu. Suốt cả một đời Triệu Vân vẫn luôn trung thành với Lưu Bị, vào sinh ra tử cũng không hề oán trách dù chỉ một câu, nhưng từ đầu đến cuối Lưu Bị chưa cho Triệu Vân cơ hội được thể hiện tài năng. Vì thế mà ông thấy xấu hổ vô cùng. Còn về lý do tại sao lúc đó Lưu Bị lại để cho Quang Vũ đến trấn thủ Kinh Châu, có lẽ là vì Trương Phi từng uống rượu rồi mắc phải sai lầm, đánh mất Kinh Châu một lần. Lưu Bị không còn tin cậy Trương Phi nữa, không nghĩ đến Triệu Vân, lại dựa trên tình cảm gắn bó thân thiết để chọn người nên Lưu Bị mới giao cho Quang Vũ trấn thủ Kinh Châu. Quang Vũ và Trương Phi từng sát cánh cùng Lưu Bị vượt qua thời kỳ gian khổ nhất, nhưng không thể ngờ được rằng, cuối cùng Lưu Bị lại vì hai người họ mà đánh mất Kinh Châu, Thục Hán suy tàn. Có lẽ đó là số mệnh của ba người họ. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.